Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Luyện khí 10 vạn năm có lẽ là bộ hoạt hình 3D 5 phút chưa bao giờ hết hot cho đến hiện tại. Vậy, lý do gì khiến bộ phim này có sức nóng đến vậy? Mình tin chắc nếu ai đã và đang theo dõi bộ phim này thì nhân vật chính Từ Dương là nhân tố lớn nhất giữ chân các bạn đúng không nào? Với ngoại hình điển trai, không chút tì vết và sức mạnh cân toàn bộ server, nhà sản xuất đã xây dựng nên hình ảnh một nhân vật vô cùng bá đạo. Tuy nhiên, câu cửa miệng "ta chỉ là luyện khí kỳ" của Từ Dương khiến cho khán giả không khỏi suy nghĩ. Rốt cuộc, anh ta mạnh đến trình độ nào? Vì sao tu luyện 10 vạn năm mà vẫn dậm chân tại chỗ không thể đột phá? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Đầu tiên, phải nhắc đến mốc thời gian 10 vạn năm trước, Từ Dương là đệ tử khai sơn của Thiên Lam Tông. Sư phụ của hắn cũng là người sáng lập ra tông môn, gọi là Tuyệt Thiên Thông. Ông nói hắn có thiên phú dị bẩm, là thiên tài ngàn năm hiếm gặp. Chính bởi vậy, chắc năm 10 tuổi, Tuyệt Thiên Tông chỉ thắng hắn nửa chiêu. Sau năm 10 tuổi, Từ Dương đã có thể đánh ngang tay với sư phụ của mình. Người khác sau khi tu luyện đến luyện khí kỳ tầng 9, tuyệt đại thiên kiêu thiên phú cực mạnh cũng chỉ cùng lắm là 10 tầng viên mãn là có thể trực tiếp đột phá trúc cơ kỳ. Sau đó tiến nhập kim đan, khai khiếu nguyên anh, diễn hỏa động thiên, đúc thành nguyên thần, thần anh hợp đạo, cuối cùng độ kiếp đại thừa phi thăng. Mà hắn đã ở cấp bậc luyện khí kỳ 9.999 tầng vẫn không thể đột phá. Từ Dương từng nói hắn trời sinh đã vậy, không cần tu luyện, vẫn có nội lực thâm sâu. Duy chỉ có nửa bước đột phá trúc cơ kỳ là không thể hoàn thành, cho đến hiện tại vẫn mãi bị đình trệ ở luyện khí kỳ. Trước khi sư phụ hắn phi thăng đã từng nói ưu điểm của Từ Dương chính là hắn sẽ vĩnh viễn không già. Tuy nhiên về chuyện hắn có thể phi thăng hay không, ông tuyệt nhiên chưa từng nhắc tới. Trong hành trình đi tìm kiếm bí mật về Long Tàng cùng Tam Thiên Đạo Châu, đám đồ đệ của Từ Dương đã từng hoài nghi tất cả những chuyện này là do một tay sư phụ hắn tạo ra để vây khốn hắn. Tuy vậy, Từ Dương vẫn một bậc tin tưởng sư phụ của mình. Tuyệt Thiên Tông sau khi phi thăng vẫn song tu cả tiên lẫn ma. Nhưng ông hoàn toàn không biết Từ Dương đỉnh trệ ở luyện khí kỳ 10 vạn năm vẫn có thể làm được điều này. Trong nguyên tác, ở hành trình đi tìm kiếm mảnh vỡ Long Tàng, tác giả đã từng nhắc đến lý do Từ Dương không thể đột phá. Con đường tu luyện của Từ Dương và các tu sĩ bình thường hoàn toàn khác biệt. Nếu như nói tu sĩ bọn họ tu chính là tiên thì Từ Dương lại muốn tu cả thế giới chi đạo. Từ Dương tại luyện khí kỳ lắng đọng 10 vạn năm, từ đầu đến cuối không cách nào đột phá, cũng là bởi vì hắn chỉ biết tích lũy mà không biết bước kế tiếp làm như thế nào. 10 vạn năm qua, Từ Dương không ngừng hấp thu đủ loại thiên địa bản nguyên, hy vọng lượng biến có thể gây nên chất biến. Mặc dù nội lực tích lũy vạn năm khiến linh lực của Từ Dương trở nên thuần khiết gần như vô địch. Điều này giúp mặt ngoài hắn chỉ là luyện khí kỳ liền có thể miểu sát nguyên thần, động thiên cao thủ, nhưng cảnh giới bên trong cũng không có lấy được một điểm đột phá. Chỉ có thể nói rằng 9.999 tầng căn cơ của hắn lúc trước đều là hấp thu thiên địa linh khí nguyên sơ. Sở dĩ không cách nào đột phá đều bởi vì lòng hắn đã không có tham muốn gì, mà bước cuối cùng này chính là đem tất cả linh khí trả lại cho thiên địa, sáng tạo ra đạo riêng của bản thân. Sau này, trải qua Phượng Hoàng tộc đại năng chỉ điểm, khám phá ra mê vụ, tìm được phương hướng chân chính, Từ Dương đã biết được lý do khiến hắn trằn trọc suốt 10 vạn năm. Cuối cùng, trong khoảnh khắc Từ Dương đem tất cả tích lũy trong 10 vạn năm của bản thân hắn tại trong tâm hải trả về thiên địa, diễn hóa một cái thế giới chân thật. Trong thế giới này, Từ Dương chính là chúa tể, hết thảy mọi thứ đều do hắn thiết lập, phân âm dương, hóa cản khôn, thế gian vạn vật đều hòa vào trong hai tay sinh mệnh, pháp tắc đều từ nhất niệm của hắn mà sinh. Khi phần tu vi cuối cùng trong cơ thể mình được dẫn ra, Từ Dương cuối cùng đã sử dụng tinh hồn của mình, làm cho toàn bộ thế giới mới chuyển động, sinh cơ bắn ra tứ phía. Một chấn động lớn rạch ngang bầu trời, sinh mệnh bắt đầu được thanh nghến. Từ Dương rốt cuộc hiểu được, nơi này chính là điểm cuối của hành trình tu hành lúc trước, đồng dạng cũng là điểm khởi đầu của hành trình mới tiếp theo. Trên đây là một vài thông tin mình tổng hợp được về lý do khiến Từ Dương mãi không thể đột phá và bị đình trệ ở luyện khí kỳ 10 vạn năm. Nếu các bạn biết thêm lý do gì thì hãy comment dưới phần bình luận để tất cả mọi người cùng biết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.